Ok, bài đi nhé. Organizing tours to remote regions and rural communities is becoming increasingly popular. Hmm. Positive or negative to local residents and their surroundings. Okay. Nowadays, tourists are increasingly traveling to sparsely populated areas to explore local communities. Được. Cái này gì nhỉ? Remote. Ra thì cái này nó sẽ nghiêng về nghĩa remote thì có thể dùng là far flung là hay nhất. Còn cái sparsely này nó có nghĩa là ít người ấy. Có thể những cái khu rất là gần nhưng mà ít người thì sao? Đúng không? Dạ. Thì dùng cái từ far flung nó sẽ hay hơn. Là far off. To explore local communities. Cái câu này, cái vấn đề đây đó là regions and rural communities. Này sẽ không tách ra là far flung regions and đấy, thì sẽ là rural communities này, the countryside or the countryside. Thế đấy là cái explore local communities này nó cũng là một cái assumption. Là đi chơi là đi chơi thôi. Thế đâu đi chơi nó không phải là đi vì người mà là đi vì cảnh thì sao? Đúng không? Dạ. Cái đoạn này rephrase này nó thành gọi là chắc là không sai đến cái mức gọi là tính là lạc đề luôn, nhưng mà cái paraphrase này là không hiệu quả. Although this trend brings about several drawbacks for residents and the surrounding environment, I believe that it is positive overall. Ok nhá. On the one hand, an overwhelming influx of visitors may place pressure on local life and contribute significantly to environmental problems. Cái này là ok, được có hai vế thì có vẻ được. Xem nào. Regarding the former, crowded activities such as singing. Crowded á. Crowded tức là crowd thôi nhỉ? Hoạt động đám đông. Crowd activities such as singing and dancing, together with heavier traffic and constant vehicle noise may disrupt residents' routines. Cái này không hợp lý này. Tại sao lại dùng singing and dancing ở đây? Ủa thế là người đi tourist là mình đi là mình sẽ cứ phải đi hát với nhảy hả? Ý là muốn mô tả các hoạt động mà đông đúc ấy, nhưng mà không biết đưa ví dụ cụ thể là cái gì lắm. Này không hợp lý. Cái này thì mình có thể nói là tức là phải kết nối được với du khách ấy. Thì cái hoạt động đông, cái vấn đề đông này thì nó không đúng, bởi vì đông này cái người dân ở đấy họ làm vẫn có thể gây ra tiếng ồn kiểu như này, đúng không? Đấy, thế thì cái ý này nó không tốt. Disrupt residents routines. Khi mà nói về người du lịch ấy, thì phải chọn hoạt động như thế nào. Cái heavier traffic là được. Constant vehicle noise, ví dụ nhá, regarding the former này thì có thể là khi mà mình nghĩ đến cái đoàn du khách ấy, thì những cái khu nào mà mình thấy nói là hoạt động của du khách, ở hoạt động của những đám đông du khách khi mà tôi phải hình dung cái này mình đang hơi có vấn đề vì mình đang không hình dung được là cái ý nào là hợp lý ấy. Tức là nói về du khách nhá, thì cái vụ mà cho rằng là singing dancing nó không hợp lý, bởi vì không phải là ai đi cũng thế. Bây giờ tiếp theo là bây giờ họ làm cái gì để sẽ gọi là cái đấy nhỉ. Các đoạn heavier traffic là đúng, vehicles noise cũng đúng, tiếng ồn cũng đúng, nhưng mà cái disrupt residence routine là đúng này, nhưng mà cái đoạn ví dụ này không ok này. Thế thì chữa sau này là inappropriate. In unclear đây. This in turn can negatively affect locals' mental well-being by reducing their productivity. Disrupt
This in turn can cause annoyance and negatively affect locals' mental well-being by reducing their productivity. Furthermore, tourism often leads to higher levels of pollution, particularly emissions from transport and excessive use of single-use packaging in restaurants. However, and nói là this can become a problem. Đấy. This represents a considerable problem because increased risk of respiratory and hygiene related diseases. Cái này không hay, cái này bị chia ra tức là cái này cách về kết nối á, nghĩa là không hay. Thứ nhất ấy, khi mà mình nói về pollution này là ok, high levels of particular pollution ấy, thì cái này em nên để cái mảng respiratory and hygiene related disease lên trước, sau đấy mới nói về cái vấn đề về gọi là cái sự quá tải cho cái hệ thống management system này, cái này là reverse này. Cái idea nó sẽ khớp được với cái ý bên trên, còn cái ý này nó chỉ, cái câu này đọc là nó chỉ hiểu được cho cái đoạn là excessive use of single use packaging in restaurants là đúng, nhưng mà bắt đầu nếu mà đoạn này lại đưa cái câu này vào thì nó lại ra quên xứ rồi, nên là phải đẩy theo đúng cái thứ tự là nói về high levels of pollution, particularly emissions from transport, hoặc tốt hơn hết nữa là em thể nói luôn là tourism often leads to higher levels of pollution. Đấy, không phải particularly emissions from transport, which can lead to an increased risk of respiratory and hygiene related diseases. Ta nói trực tiếp luôn đấy, cái này không hợp lý này. Yeah. On the other hand, the expansion of tourism can ease the financial burden on residents and can ease the financial burden on residents and attract investments to address the issues là cái gì nào? Issues là cái gì? Cái đóng phía trên. Thế rồi từ aforementioned vào đây. Aforementioned issues effectively. In many rural areas, stable incomes are difficult to maintain as people rely heavily on agriculture, which is highly vulnerable to unpredictable weather conditions. Tourism, by contrast, can generate more reliable sources of income and stimulate economic growth. Thực ra là stable thì không đúng. Cái tính chất của tourism, khi người ta nghe đến tourism ấy, là người ta liên quan đến mùa, không phải lúc nào cũng đi, nên là nó là stable hơn thì không đúng, nhưng mà có thể diễn đạt là by contrast này, can generate an additional, thêm thôi, additional sources of income and stimulate economic growth. A clear example here is Binh Ba Island in Vietnam, which was once a poor fishing community, but now earns substantially more through tourism-related activities, such as tour operations, food and beverage services, as well as accommodation rentals. Rentals. With stronger revenue streams, investment in infrastructure and environmental protection can also be made, including the installment, the installment of noise reduction, noise cancelling materials, and installment planting trees. Thế thì investment in infrastructure, which includes, này thì hay hơn là dùng which includes the installment of noise cancelling materials, planting trees, and the development.
Cái sustainable energy solutions thì không hiểu là cái gì luôn. Nghĩa là gì nhỉ? Kiểu dùng mấy cái năng lượng tái tạo được để bảo vệ môi trường. Nhưng mà không hiểu. Thế còn năng lượng nào tái tạo được trường hợp này? Kiểu dùng năng lượng gió, năng lượng sinh học này kia các thôi. Có thể dùng để planting trees and nhưng mà vấn đề là and the use of more of renewable, tất cái này đó là investment infrastructure and environmental protection can also be made, which includes the installment of noise cancelling materials and the use of, thể là and technological advances, right, to harness renewable energy sources. Yeah, this approach helps protect local life and the environment while still allowing communities to benefit from tourism. Thêm một câu đó là in other words ở đây. In other words, this approach helps to protect local life. Đoạn này ok này, và đặc biệt là cái ví dụ này thì ok. Đây. Rất thì cái câu này á, cái câu này nó là một câu mở rộng này nó kiểu mở rộng cho thằng bên trên này thôi đúng không? Đây. Hay là ý riêng nhỉ? Ý riêng chứ đúng không? Ý riêng à, nhưng mà không muốn dùng mấy cái từ nối nên là không biết đọc có rõ lắm không ạ? Không, nó không đến không nó không đến cái mức đấy đâu. Tần nó có thể hiểu hai cách đều ok, miễn sao cái mạch chảy nó tốt để mình cứ bị cuốn theo là được. Ừ, Nhưng mà từ vựng ở đây thì có một số cái nó không hợp lý. Như cái tourism này á, mình không thể nào gọi là nói là source of income là đúng, nhưng mà để nói là reliable thì nó là hơi quá. dạ. In conclusion, although large numbers of tourists may initially disrupt residents and their environment, the long-term financial benefits can outweigh the drawbacks, as tourism supports local incomes and provides resources to resolve cái này. Cái these problems này refer không hiệu quả này, cái bài này khả năng cao là sẽ không thể là CC được 8 được, vì refer mấy lần nhưng mà đang không biết nói cái gì. Outweigh the drawbacks and provide resources to address the environmental issues, to address possible này, issues. Ok. Đoạn bên trên này ra thì hơi yếu ấy. Yếu hơn nhiều so với đoạn dưới. Cái ví dụ này ok này, nhưng mà cái ví dụ này nó hợp lý. Cái ví dụ thử, viết lại thử nhá. Regarding, đây, copy cái câu này vào này. Mục tiêu chính của đoạn này là nó sẽ có hai cái vấn đề đúng không? Liên quan đến local life và with regard to the former. Thì cái ý ở đây nó là người dân họ đang, về sự xuất hiện của tourist có thể sẽ dẫn đến những cái disrupt nhất định. Ví dụ như là nếu như mà họ đi kiểu đám đông ấy, thì gây ra cái tiếng ồn đúng không? Họ đi Ừ. đám đông thì gây ra tiếng ồn, rồi là họ vứt rác, rồi là cái việc mà transportation mà để vận chuyển những cái đám đông như vậy cũng sẽ gây ra cái ảnh hưởng đến nhịp sinh hoạt của bên đấy. Okay. Vậy thì with regard to the former nhá, the presence an overwhelming an overwhelming influx may place pressure on local with regard to former. Thế là influx, the presence of too many tourists can lead can disrupt local lives rồi nhỉ. Um, local residents routines in various ways. These include
These may stem from the noise they cause when traveling together, or the increased traffic needed. The increased traffic as they move from one place to another. So on the one hand, an overwhelming influx of visitors may place pressure on local life and contribute significantly to environmental problems. With regard to the former, the presence of too many tourists can disrupt hoặc là lâu tắt cách này đi cho nó đỡ bị lặp này, phải vừa nói xong. Local residents' routines can be disrupted in various ways, including such as by the noise tourists cause when traveling together, or the increased traffic as they move from one place to another. From place to place, place to place. Hmm. Residents' routines can be disrupted in various ways. This can undermine the locals' quality of life. But this can cause annoyance and inconvenience to the locals, which contributes to this can cause annoyance and inconvenience to the locals, which can accumulate to which can trầm trọng hơn nhỉ? Which can accumulate to form annoyance. Cái thái độ thù địch là như nào nhỉ? Cái thái độ kiểu form unfavorable views towards outside visitors. Đấy, thế như này. With regard to the former, local residents' routines can be disrupted in various ways, such as by the noise tourists cause when traveling together, or the increased traffic as they move from place to place. This can cause notable annoyance and inconvenience to locals, which can accumulate to unfavorable viewpoints towards outside visitors. Tiếp tục đó là furthermore này. Tourism often results in higher levels of pollution, particularly emissions from transport, which can induce a wide range of respiratory and hygiene-related diseases. Plastic waste from single-use items
such as plastic utensils, right? Which are popular, which are popularly used by restaurants to cater. Hoặc là từ từ, restaurant hay dùng cái đồ này. Được nhưng mà nó hơi lạ nhỉ. Thường là vào nhà hàng nó sẽ cho mình cái đồ xịn chứ, đúng không? Mấy cái hàng quán ở ngoài thì gọi nó là gì? Hàng quán sao lại bán mấy cái đồ excessive use of single use packaging? Ý là bình thường đi ăn ở ngoài thì nó cũng hay bỏ mấy cái đồ đấy cho tiện, Bỏ mấy vào đâu? kiểu mấy cái quán nho nhỏ ấy. Hoặc là kiểu street food ấy. Ừ. Used by có thể nói là những cái nhà hàng bình dân ấy nhỉ, Ừ, dạ. by vendors to cater, which are probably used by street vendors and small restaurants. Waste from single-use items such as plastic bags and utensils, which are popularly used by street vendors and small restaurants, also poses concern. Cũng là một cái vấn đề đúng không? It's another considerable problem. Causing is also on the rise, but can also be greatly increased by over potentially over resulting in. Khi mình nghĩ đến chữ này nếu mà nó là waste treatment thì countryside là đúng, nhưng mà far flung communities mình có dùng cái từ waste treatment không nhỉ? Là would increase này, putting more pressure on local waste treat waste treating system, which tend to be sơ sài á, nó phát triển nó không được tốt ấy, như nào nhỉ? Which tend to be outdated chứ nhỉ? Hoặc là which have far lower capacities, right? Which have far more restricted. Đó, thì đổi những cái mạch văn này nhá, nhất là cái đoạn này, đẩy lên trên này, là gộp hết vào nhau. Ví dụ hợp lý hơn. Ok, đoạn này thì na ná rồi nhá. High level pollution, đẩy cái này lên trên này. Đẩy cái này, tách hai này ra nhá. Dạ. Ok, đánh này như vậy. Bài này CC nó hơi kém, nhưng mà đúng là có một cái sự tiến bộ về cái hành văn, nhưng mà cũng như bài trước thôi, thì cái bài này, cái bài đoạn số 2 thì ăn đứt đoạn số 1. Đoạn số 1 cần chọn được những cái ví dụ nó được coi là phù hợp hơn nhé. Ok chưa? Dạ. Dạ rồi. That should be it for today. Dạ. Dạ em cảm ơn ạ. Ừ, hay.